And then you become an extraordinary teacher also, because you don't have to look at notes. Rồi bạn cũng sẽ trở thành một người giáo viên phi thường. Okay. Here we go. Rồi, chúng ta bắt đầu nhé. So as usual, we'll try to relax your face, relax your mouth. Và như bình thường thì chúng ta hãy Relax your eyelids. thả lỏng mé miệng, Sit up straight. thả lỏng mí mắt và One hãy way to ngồi sit thẳng. up straight is to push down, which forces your chest and head up. Và cái cách để ngồi thẳng đó là It's always a good idea to tighten your hãy ưỡn lower ngực của mình ra. abdomen. And the way you do that is on your exhales. You can use your exhales as an excuse to tighten your lower abdomen. And that tightens your... Và khi bạn thở ra thì hãy hóp bụng lại. And you can sit up straight. You can meditate longer. Và như vậy thì bạn sẽ ngồi thẳng người và bạn có thể ngồi thiền lâu So hơn. let's take 10 deep breaths, and the exhales Bây giờ very long. hãy thở Much longer 10 than hơi usual. thở. So at the end of the exhale, your tummy tightens, which strengthens your back. Và với hơi thở And you đầu can sit tiên for thì hãy thở hết longer ra periods of time. và hóp bụng, siết bụng lại. Hands are any comfortable way. Tay The goal with chúng the ta có hands thể is đặt to thoải keep them mái. out of the picture, keep them out of the way. Just park them. I don't mind the sun, it's good. Now let's go through our 5 pictures. Okay? For me, Bây giờ I'm hãy going to đi use qua my 5 hình old high ảnh này. school. And I'm going to Với start on tôi, the tennis courts. And đó là hình ảnh ở trường phổ thông. think of a young Và đầu tiên là hình ảnh sân tennis. who's happy because he just got a position on the tennis team. Và And một what người that bạn của represents is tôi, the Trang first An, benefit of anh ấy là một bodhicitta, thành which viên is của đội tennis. you join the team of Mahayana people. Again, it's not a Mahayana Và hãy Buddhist nghĩ school. đến những lợi ích khi bạn It's a tham gia group of vào đội nhóm đại thừa. extraordinary beings who have had the experience of leaping from planet to planet and meeting people, every Rất là living tuyệt being on vời each planet, khi bạn tens có of thể billions of di beings chuyển từ hành viên này, từ on each hành planet. tinh It's này a sang hành tinh very khác. special team, Một đội nhóm rất là đặc biệt. very select group of people called bodhisattvas. Những người rất là được đặc biệt được tuyển chọn Burn this để bodhicitta meditation into my mind.
I could join that team. để trở thành Bồ Tát. Và hình ảnh này sẽ đưa Bồ Đề Tâm vào trong tâm trí của tôi. How would that feel? Cảm nhận điều đó như thế nào? Next, go to a place that you remember that will remind you of a graduation. Tiếp theo, For me, hãy I đưa tâm trí walk bạn đến nơi mà bạn nhớ tennis courts of về my hình old high ảnh school của lễ tốt over nghiệp. to the football stadium. Với tôi, đó là That's hình where ảnh we của had our sân vận động đá graduation. banh, nơi đã diễn ra lễ tốt nghiệp. What's the graduation picture mean? It Bức means that ảnh tốt nghiệp nghĩa là gì? the second benefit of bodhicitta, they will give you a title. You will have a new Đó title. chính là They lợi will ích call thứ you hai của Bồ Bodhisattva Đề Tâm. Geshe, Bodhisattva Alex, Đó là bạn sẽ nhận được Bodhisattva danh Kênh. hiệu là một vị Bồ Tát. It's like a PhD title or a Nó doctor giống như là title. danh hiệu tiến sĩ vậy. Now, the beings in the universe who are Bây giờ extraordinary, những chúng sinh ở they vũ will trụ, always talk about you as that bodhisattva. họ có thể nhận biết được rằng bạn, đó là một vị Bồ Tát. Chiếc mê là một vị Bồ Tát. Personally, I like to spend about 10 slow breaths on each part of the path that I'd like to burn into my mind. Và tôi sẽ sử dụng 10 hơi thở để mà đưa hình ảnh đó vào trong tâm trí của mình. The next idea we learned was that you get a second title, which is Geshe, Ý tưởng tiếp theo đó là chúng ta sẽ có một daughter cái or danh son hiệu of the mới, Buddhas. đó là con gái, con trai For của me, Đức Phật. I'm Với thinking of a tôi picture where nghĩ after về my bức tranh graduation, my mom and my dad khi came and mà hugged me. sau lễ tốt nghiệp And thì mẹ so tôi a picture đến ôm tôi. of a father or mother Buddha coming to give me a hug and Nó welcome cũng như me là một into bức their hình family. Now người I'm cha, người mẹ mà their son Phật của or their tôi đến daughter. ôm tôi, And ôm of người course con the trai, Buddhas con love gái của everybody, họ. but once you have jumped between planets and Một khi bạn có thể met nhảy all từ the hành living tinh này beings sang and hành made tinh this khác commitment to help them directly to them, và made the đưa commitment ra directly lời to them, cái cam kết với each one mỗi chúng individually, sinh rằng tôi sẽ giúp bạn, then you sort of join a new family và and you are bạn welcomed into that new tham family. gia một gia It's đình a mới. very tight-knit family.
một gia đình tuyệt vời. And the Buddhas have a special feeling for you. Và Đức Phật có một cảm giác đặc biệt về bạn. Then in my high school picture, I go from the football field where my mom and dad hugged me after graduation. Và rồi tiếp tục bức hình phổ thông của tôi khi mà ở lễ tốt nghiệp, khi mà ba mẹ ôm tôi. Và rồi có những đứa trẻ là nông dân, chúng có những con lừa. Or moral geniuses to become a bodhisattva. We don't have to be the smartest person. Chúng ta không phải từng là thiên tài thì mới có thể trở thành một vị Bồ Tát. Chúng ta không phải là từng phải là một người thông minh thì mới có thể trở thành một vị Bồ Tát. We have lots of weaknesses. We have addictions that we have. Chúng ta có rất là nhiều điểm yếu. Chúng ta cũng có những cái mê đắm. Thì chúng ta vẫn có thể trở thành những vị Bồ Tát. Chúng ta vẫn có thể có trải nghiệm đó. Vì vậy văn bản nói rằng là ngay cả con lừa hay con cá, cũng có thể trở thành một vị Bồ Tát. Even in our practice. But still that path is available to us. We can become a bodhisattva. Và cho dù chúng ta rất là vất vả trong cái việc thực hành của mình, từ tuần này sang tuần nọ, chúng ta vẫn có thể trở thành một vị Bồ Tát. Then the last picture for me at my high school is I go to the gymnasium and they build an extra top outside the gymnasium. And I imagine. Và bức ảnh nó cuối cùng đối với tôi ở thời trung học đó là ở sân tập thể dục. Họ xây dựng thêm một phần ở phía trên của sân tập thể dục. It seemed like a whole building was moving, shaking, actually jumping from side to side. And that reminds me of what happens when any person jumps from planet to planet and reaches bodhicitta, becomes a bodhisattva. Và điều đó nhắc nhở tôi về những người có thể di chuyển từ hành tinh này sang hành tinh khác để đạt được Bồ Đề Tâm, để trở thành một vị Bồ Tát. Tôi chịu trách nhiệm cho sao hỏa, tôi chịu trách nhiệm cho mặt trời. Relationship with every living being changes suddenly, then that jolts the karma
that created the galaxy, and the galaxy jumps and trembles from the weight of this new kind of love that I found. Và nếu mối quan hệ của tôi với mỗi chúng sinh trên vũ trụ này thay đổi, thì những nghiệp đó sẽ thay đổi những hành tinh. Then the galaxy has to jump when I do. Và lúc đó thì hành tinh bắt buộc phải di chuyển. Khi tôi làm điều đó, tất cả các vị Phật đều nhận thức được khi mà một ai đó trở thành một vị Bồ Tát, And let's dedicate the good karma. Và hãy hồi hướng tất cả những hạt giống tốt đó Everyone we know could become a bodhisattva. Đến bất cứ ai mà chúng ta nghĩ họ có thể trở thành một vị Bồ Tát. Bất cứ ai mong muốn trở thành một vị Bồ Tát. And then slowly open your eyes. Và rồi từ từ mở mắt ra và duỗi người. Any questions about anybody here in the room? Small questions? Poco pregunta. Có câu hỏi nào à?